Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình thiết bị Gateway MyPool IGW500 Series hoạt động ở mode Controller. Các dòng Gateway IGW500 Series của MyPool bao gồm có 7 mô đồ thì đều có hai chế độ hoạt động là Gateway Mode và Controller Mode. Ở chế độ Gateway Mode thì các thiết bị MyPool IGW500 có thể hoạt động như là một router và controller, nghĩa là các bạn có thể vừa quay PPPoE và cân bằng tải nhiều đường Internet, cấu hình các giao thức định tuyến, NAT hoặc firewall vân vân, vừa làm controller để quản trị tập trung các dòng Wi-Fi của MyPool. Ngoài ra thì các model đều có nhiều cổng LAN, các mã "-P" hỗ trợ cả PoE nên các bạn cũng có thể sử dụng thay switch cấp PoE cho Wi-Fi. Đối với chế độ Gateway thì IGW sẽ là thiết bị kết nối trực tiếp với Internet thay cho router, firewall hoặc là modem nhà mạng. Chúng ta sẽ có mô hình này. Với các mô hình nhỏ dưới 8 Wi-Fi thì các bạn có thể sử dụng IGW500 sẽ làm router, firewall và kiêm luôn switch PoE. Hoặc với mô hình lớn hơn thì chúng ta có thể tách riêng switch core và switch PoE để chia tải giữa các thiết bị. Chúng ta sẽ sử dụng IGW500 ở chế độ Gateway đối với các hệ thống nhỏ. Khi đó thì chúng ta sẽ tiết kiệm được chi phí đầu tư các thiết bị router, firewall hoặc switch PoE, giảm khá nhiều ngân sách cho hệ thống mạng. Còn ở chế độ controller thì IGW500 chỉ đơn giản như là một thiết bị quản trị Wi-Fi tập trung. Khi đó thì IGW500 sẽ được kết nối vào một trong các switch trong hệ thống mạng. Miễn sao các bạn có thể kết nối từ Wi-Fi tới controller để các AP có thể join vào controller là được. Trong hệ thống mạng lúc này sẽ có một thiết bị router hoặc firewall khác để thực hiện định tuyến và kết nối với Internet. Chúng ta thường sử dụng IGW500 ở controller mode cho các mô hình mạng lớn. Khi chuyển đổi giữa các mode, số lượng Wi-Fi mà IGW500 có thể quản lý được cũng sẽ thay đổi. Các bạn có thể xem trong bảng này. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình IGW500 ở mode Controller. Tất cả các mã sản phẩm IGW500 đều có IP mặc định là 192.168.100.254. Tất cả các cổng có nhãn màu xanh mặc định sẽ là cổng LAN thuộc giải 192.168.100.0/24 có DHCP server. Còn cổng màu vàng sẽ là cổng WAN. Để truy cập vào IGW500 thì các bạn kết nối máy tính với một cổng LAN có nhãn màu xanh bất kỳ và cấu hình máy tính nhận IP động. Khi đó thì máy tính sẽ nhận IP thuộc giải 192.168.100.0/24 do IGW500 cấp xuống. Sau khi máy tính nhận IP thì các bạn mở trình duyệt web và truy cập vào IP 192.168.100.254 bằng giao thức HTTPS. Đăng nhập với tài khoản mặc định là SISADM, password mặc định là SISADM@IGW500. Như vậy là chúng ta đã truy cập được vào giao diện web của controller. Mặc định thì IGW500 sẽ ở Gateway Mode. Để chuyển đổi sang Controller Mode thì các bạn vào menu Device Management, System Setting. Trong menu Working Mode thì các bạn tích chọn sang Controller Mode và nhấn Save. IGW sẽ khởi động lại và khôi phục cấu hình về mặc định. Các bạn chọn OK để thực hiện. Sau khi thiết bị khởi động xong thì các bạn truy cập lại IP 192.168.100.254, đăng nhập với tài khoản mặc định. Các bạn có thể truy cập lại menu System Setting để kiểm tra.
Ở chế độ controller thì IGBK500 sẽ không có một số menu liên quan đến firewall hoặc routing. Đầu tiên thì các bạn cần phải cấu hình lại IP theo mô hình. Đối với mô hình có chia VLAN thì các bạn cấu hình cổng nối xuống IGBK500 là cổng trunking và native VLAN nào mà controller nhận IP. Như trong mô hình thì IP thuộc VLAN 10 nên cổng sẽ là trunking native VLAN 10. Các cấu hình native VLAN thì mỗi hãng sẽ khác nhau nên các bạn có thể tham khảo config guide của từng hãng. Ví dụ như Cisco hoặc là MyPool dòng S hoặc NSS series thì cấu hình sẽ là lệnh support trunk native VLAN 10. Còn với dòng MyPool ES230 thì lệnh sẽ là support PVID 10 để native VLAN 10. Các cổng nối xuống controller thì các bạn chỉ cần cấu hình thế này là được. Trên IGBK500 để cấu hình IP, các bạn vào menu Wired, Interface. Cổng nối xuống IGBK500 là cổng native VLAN 10 rồi. Do vậy các bạn chỉ cần đặt IP trên VLAN 1 là được. Click vào VLAN Interface 1 để edit. Sửa các thông tin IP như mô hình. Với mô hình IGBK500 chỉ làm controller quản trị Wi-Fi thì thông thường chúng ta đã có DHCP server trong mạng rồi, nên các bạn sẽ tắt DHCP service trên IGBK đi. Sau khi đổi IP thì các bạn cần cấu hình lại IP trên máy tính cùng giải với IGBK. Card Wi-Fi của mình đang dùng giải với LAN 10 rồi nên mình sẽ sử dụng luôn card Wi-Fi để kết nối. Truy cập lại bằng IP mới. Để có thể truy cập IGBK500 từ các VLAN khác hoặc kết nối lên cloud thì các bạn sẽ cần cấu hình thêm default route tương tự như gateway trên máy tính thôi. Các bạn truy cập vào menu Wired, Routing Configuration, nhấn Add, Type, chọn sang default route. Outbound Interface, chọn VLAN 1. Next hop address, nhập địa chỉ IP gateway của giải mạng mà các bạn đang cấu hình IP cho IGBK500. Như vậy thì IGBK có thể kết nối ra mạng ngoài. Tất cả các Wi-Fi của mình sẽ phát 2 SSID. Một SSID cho nhân viên với mật khẩu là admin@123, một SSID cho khách thì sẽ không có password. Để tạo SSID cấp cho người dùng thì các bạn truy cập vào menu Wireless, VLAN. Mặc định thì đang có một SSID, các bạn có thể xóa đi. Nhấn Add. Service name các bạn nhập tên giống như SSID nhưng không được có dấu cách. Nếu tên có dấu cách thì các bạn thay bằng dấu gạch ngang. SSID thì có thể sử dụng dấu cách và viết có dấu. Trên máy client sẽ nhìn thấy SSID chứ không phải service name. VLAN thì các bạn cấu hình theo mô hình. SSID cho nhân viên sẽ thuộc VLAN 10. Tuy nhiên chúng ta đã native VLAN 10 trên cổng kết nối xuống Wi-Fi rồi, nên VLAN trong SSID này vẫn sẽ là VLAN 1. Các bạn lưu ý nhé, nếu SSID sử dụng VLAN trùng với VLAN đã native trên cổng nối xuống Wi-Fi thì VLAN trên tất cả các thiết bị bên dưới sẽ là VLAN 1.
Authn chọn WPA2 Personal rồi nhập password vào. Nhấn OK để tạo. Tương tự thì mình sẽ tạo thêm một SSID cho khách. SSID cho khách thì không có password nên mục Authn các bạn sẽ chọn Open. SSID khách sử dụng VLAN 20. VLAN này không được native trên link nối xuống Wi-Fi nên VLAN các bạn sẽ cấu hình là 20. Như vậy là xong, các bạn chỉ cần lưu ý mục VLAN ID cho đúng là được. Để cấu hình Wi-Fi thì trước tiên các bạn cần phải xác định loại cổng sẽ sử dụng để kết nối xuống. Nếu Wi-Fi phát SSID thuộc nhiều VLAN, như ví dụ của mình thì chúng ta sẽ cấu hình cổng tương tự như cổng kết nối xuống controller. Các bạn cấu hình cổng là Trunking Native VLAN 10 để Wi-Fi nhập IP cùng giải với controller. IP này sẽ là IP để quản trị Wi-Fi và Wi-Fi có thể join được vào controller. Tất cả các mã Wi-Fi của MyPool mặc định đều nhận IP từ DHCP server. Các bạn chỉ cần kết nối Wi-Fi vào hệ thống khi đã cấu hình DHCP server là được. Khi đó thì AP sẽ tự động nhận IP thuộc VLAN 10 và join vào controller để nhận cấu hình. Mình sẽ cắm thử một AP. Các bạn có thể xem các Wi-Fi đã join trong menu Wireless, AP Management. Khi cắm Wi-Fi thì các bạn chờ một lúc cho Wi-Fi khởi động và nhận IP. Wi-Fi 1 này cùng giải IP với IGW nên chỉ cần khởi động xong và nhận được IP từ DHCP server thì nó sẽ tự join vào controller. Khi triển khai thì các bạn nên cấu hình controller và Wi-Fi cùng một giải mạng. Còn trong trường hợp không chia VLAN, nghĩa là các bạn chỉ sử dụng một giải mạng thì các bạn không cần phải cấu hình các cổng trên switch. Do mặc định thì các cổng đều thuộc VLAN 1. Các bạn chỉ cần đặt IP cho IGW500 cùng giải IP đang sử dụng. Còn Wi-Fi thì các bạn chỉ cần kết nối vào switch. Wi-Fi sẽ nhận IP thuộc giải mạng đang sử dụng và join vào controller để hoạt động. Sau khi join vào controller thì nó sẽ tự động tải cấu hình xuống để phát Wi-Fi. Các bạn có thể thấy Wi-Fi của mình đã phát 2 SSID. Mình sẽ kết nối thử. Đơn giản vậy thôi. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn cấu hình các thiết bị gateway của MyPool IGW500 series hoạt động ở chế độ controller. Nếu các bạn có thắc mắc hay góp ý nào thì hãy để lại comment để mọi người cùng trao đổi nhé. Và đừng quên like, share cũng như là subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.